Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một cái chiếc mũ nhỏ xinh như thế này. Mình có thể sử dụng để trang trí làm kẹp tóc hay là băng đô, trông rất là tiểu thư điệu đà nhé. Nguyên liệu ở đây thì mình sử dụng đó là len miu cotton, một chút màu gạch đen nữa để mình làm nơ nhé. Kim móc là kim 2.5 ạ. Mình cần sử dụng đến kéo và kim khâu nữa. Hàng đầu tiên thì các bạn sẽ quấn vòng quanh ngón tay, mình tạo vòng tròn ma thuật. Các bạn móc từ phần trên chóp xuống. Hàng đầu tiên mình sẽ tạo mũi bính này. Sau đó các bạn sẽ móc 6 mũi đơn vào cái vòng tròn này. 1 2 3 4 5 6. Kéo cái dây này để thít cái vòng tròn ma thuật của mình lại. Các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng thứ nhất ạ. Hàng thứ hai mình sẽ đi lên một bính. Tại mỗi một mũi đơn các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào một chân. Thì đầu tiên nó sẽ là chân đầu tiên này, mình móc 2 mũi, tức là mũi tăng đấy. Thì hàng này mình sẽ có là 16 mũi đơn. Chân tiếp theo tương tự, các bạn móc 2 mũi. Cứ như thế mình sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa để đến hết hàng và nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên này nhé, để kết thúc hàng này ạ. Sang hàng thứ ba thì các bạn sẽ móc một bính. 2 mũi đầu tiên các bạn sẽ móc bình thường giúp mình. Đây là chân đầu tiên nhé, là một đơn và một đơn á. 2 mũi đầu tiên. Đến mũi thứ ba thì các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn vào một chân, tức là một mũi tăng. Tiếp đến các bạn sẽ lặp lại một đơn, 2 đơn, một mũi tăng, 2 chân, 2 mũi vào một chân. Tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa để đến hết hàng và nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc ạ. Tiếp đến thì sẽ là hàng 4 và hàng 5. Các bạn móc giống nhau, mình không tăng mũi, móc một mũi bính. Sau đó thì các bạn sẽ móc là 16 mũi đơn vào 16 mũi đơn như thế này. Các bạn không tăng không giảm cho đến hết hàng và nối một trượt để kết thúc. Hàng 4, hàng 5 giống nhau nhé. Hàng thứ 6 thì các bạn sẽ móc một cái hàng mũi kép như thế này để mình tạo thành vành mũ. Thì ở cái hàng này các bạn sẽ móc vào cái chân trước nhé. Mình chỉ móc chân trước thôi, các bạn không móc cả 2 dây ạ. Thì đầu tiên mình sẽ đi lên 2 mũi bính. Tại mỗi một cái chân móc ấy, thì các bạn sẽ móc là 2 mũi kép. Mũi đầu tiên nhé, 1, vẫn một mũi nữa vẫn vào chân này thì được 2 mũi. Hàng này mình sẽ có 32 mũi kép. 1 2. Cái dây sau của mình nó sẽ còn lại như thế này. Tương tự lặp lại 2 mũi kép vào một chân trước. Tiếp tục 2 mũi kép vào một chân trước. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại thêm 12 lần nữa để đến hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi kép đầu tiên này để kết thúc ạ. Tiếp đến là hàng thứ 7 thì mình sẽ móc một cái đường viền nhỏ như thế này. Rất là dễ thôi ạ. Thì các bạn sẽ móc một bính này, một đơn vào chân mũi kép đầu tiên. Sau đó móc 3 mũi bính. Các bạn cách ra một mũi kép móc vào chân tiếp theo, một mũi đơn, rồi lại 3 bính. Cách móc một đơn vào chân tiếp theo, 3 bính. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc cho đến hết hàng. Lặp lại khoảng tất cả là sẽ có 16 cái khoảng 3 mũi bính này.
Sau đó thì sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này, và các bạn sẽ giấu chỉ đi thôi. Mình sẽ sử dụng một cái dây len cùng màu với nơ để mình buộc vòng quanh này nhá. Nó có thể hơi lỏng một chút cũng không sao. Sau khi mà mình cố định dán nơ ấy, các bạn có thể dán, dùng keo nến để dán, hoặc là mình khâu đều được. Ở đây thì mình dùng keo nến mình dán. Thì khi ấy mình sẽ cố định cả cái nơ này cùng với lại cái vị trí thắt nút này nhá. Cách để làm chiếc nơ cũng rất là đơn giản ạ. Các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật vòng quanh ngón tay, móc 3 mũi bính, các bạn móc 3 kép, hai, 3 kép, sau đó lại 3 bính, một trượt vào vòng tròn ma thuật, 3 bính. Như bên này là mình đã được một bên nơ rồi nhá, thì các bạn sẽ móc là 3 kép tiếp, 2, 3, rồi lại 3 bính, một trượt vào vòng tròn ma thuật, các bạn kéo cái vòng tròn ma thuật này lại để nó tít lại như này. Rồi mình sẽ sử dụng cái phần dây này, các bạn sẽ quấn vòng quanh cái nơ nhá. Các bạn quấn khoảng 3 vòng gì đó. Sau đó thì mình sẽ buộc lại cùng với cái sợi này. Mình sẽ sử dụng keo nến để dán cố định nó vào đây, và mình cắt bớt cái phần dây thừa này đi nhá. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc mũ nhỏ như thế này rồi. Các bạn có thể gắn lên băng độ cái bờm nhựa ấy, hoặc là bờm nhựa bằng kim loại ấy, trơn ấy, hoặc là kẹp tóc tùy ý nhé. Điệu cực luôn. Chúc các bạn thành công, và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.